Sơn ơi, đây là tên tôi của bố, thông tin quê quán của bố đi mà. Ủa bố là sao ạ? Đây là thông tin của bố mà không biết đồng chí nào nằm thay thế bố ở đây. Bố, bố bình tĩnh. Bố và bác gặp nhau ở đây tức là có duyên lớn ạ. Con xin phép được đặt hoa tưởng niệm lên mộ của bác. Con xin hứa sẽ luôn là công dân tốt, sống có ích để không phụ lòng công ơn của bố, của các bác, các chú đã hy sinh về tổ quốc. Đồng đội ơi, anh là ai? Quê quán anh ở đâu? Anh hãy dạy báo mộng cho tôi biết để tôi đưa hài cốt anh về với cha đất tổ của anh. Cảm ơn đồng chí đã nằm xuống thay tôi. Đồng hát hồn thiêng ơi, ngàn sao cho con ghi lòng. Sông lớn Bạch Đằng giáng ơi, vui thầy bác quân sông lớn. Cho đến ngàn năm sau, giáng ơi sắt son.